Hôm nay Đồ gỗ Đức Nghĩa rất vui khi được đón tiếp chị Huế cùng đại gia đình đã dành thời gian ghé thăm và trải nghiệm không gian trưng bày sản phẩm của chúng tôi. Chị đã biết đến cơ sở qua mạng xã hội và thật tuyệt vời khi chị đã tin tưởng đến trực tiếp showroom để tham quan, lựa chọn những mẫu đồ gỗ nội thất cao cấp. Sau khi chiêm ngưỡng vẻ đẹp tinh xảo trên từng đường nét chạm khắc và họa tiết của bộ ghế sơn thủy đại phú quý, chị đã rất yêu thích mẫu thiết kế này bởi nó không chỉ toát lên vẻ đẹp sang trọng mà còn hàm chứa ý nghĩa phong thủy sâu sắc, tượng trưng cho sự an khang và phú quý cho gia đình. Với sự tư vấn tận tâm của cơ sở về chất liệu gỗ, kích thước, kiểu kê và họa tiết chạm khắc, chị đã quyết định lựa chọn mẫu ghế sơn thủy đại phú quý. Sự tin tưởng và lựa chọn của chị cùng đại gia đình chính là niềm vinh dự và tự hào lớn đối với Đồ gỗ Đức Nghĩa. Mỗi sản phẩm đến tay khách hàng không chỉ là một món đồ nội thất mà còn là sự gửi gắm, niềm tin, tình cảm và kỳ vọng, là nguồn động lực to lớn để chúng tôi không ngừng sáng tạo, mang đến những mẫu thiết kế tinh tế, chất lượng và ý nghĩa nhất. Đồ gỗ Đức Nghĩa xin chân thành cảm ơn chị cùng đại gia đình đã tin tưởng và đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình kiến tạo không gian sống sang trọng, ấm cúng và mang đậm dấu ấn văn hóa Việt.